Anh em không à. Em từng gọi anh bằng anh em mà cuối cùng anh rủ vợ anh em đi vô nhà nghỉ vậy. Anh thấy anh có lỗi không? Những ngày qua, mạng xã hội liên tục xôn xao trước một đoạn clip lan truyền với tốc độ chóng mặt, ghi lại cảnh một người chồng trực tiếp bắt gặp vợ mình đang ở chung phòng nhà nghỉ với một người đàn ông khác, được cộng đồng mạng cho rằng là cấp trên của người vợ và đang công tác trong ngành y. Sự việc ngay lập tức trở thành tâm điểm bàn tán, không chỉ vì yếu tố ngoại tình vốn đã quá nhức nhối, mà còn bởi những câu hỏi lớn hơn về đạo đức nghề nghiệp, lối sống, trách nhiệm gia đình và trách nhiệm xã hội của những người được xem là có học thức. Câu chuyện này thêm một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh báo về sự xuống cấp trong ý thức giữ gìn hạnh phúc gia đình của một bộ phận người lớn. Trước khi nghĩ đến cảm xúc cá nhân, hãy nghĩ đến hai chữ trách nhiệm, nghĩ đến cha mẹ, con cái và chính danh dự của bản thân. Một phút buông thả có thể đổi lại bằng cả đời tai tiếng, mất mát và day dứt. Đây không phải chuyện để hả hê hay cổ súy, mà là bài học đắt giá để mỗi người tự soi lại mình, biết dừng đúng lúc và biết tôn trọng những giá trị tối thiểu làm nên hai chữ con người. Theo những gì lan truyền trên mạng, người chồng là người trực tiếp quay lại toàn bộ cuộc đối chất tại phòng nhà nghỉ. Điều khiến nhiều người chú ý là thái độ của anh ta, không đập phá, không lớn tiếng chửi bới, không lao vào ẩu đả như nhiều vụ đánh ghen khác từng xuất hiện trước đó, mà giữ sự bình tĩnh đến lạnh người. Chính sự bình tĩnh ấy lại khiến không khí trong đoạn clip trở nên căng thẳng gấp nhiều lần. Những câu nói ngắn gọn, dứt khoát, nhắc đến con nhỏ, đến tình nghĩa gia đình, đến mối quan hệ cấp trên cấp dưới, nghe qua tưởng nhẹ nhàng nhưng lại như từng nhát dao cắt thẳng vào những gì còn sót lại của sự tôn trọng. Trong đoạn clip, người đàn ông bị bắt gặp tỏ ra lúng túng, liên tục giải thích nhưng lời nói rời rạc, thiếu thuyết phục. Người vợ gần như không dám nhìn thẳng, chỉ im lặng hoặc nói những câu phân trần yếu ớt. Chính sự im lặng ấy càng làm dư luận bức xúc hơn, bởi nó gợi lên cảm giác rằng mọi lý lẽ lúc này đều đã trở nên thừa thãi. Khi sự việc bị phát hiện ngay tại nơi riêng tư, trong hoàn cảnh không thể chối cãi, thì mọi lời giải thích đều khó lòng lấy lại được niềm tin đã mất. Anh Thọ, anh Thành làm vậy em thấy có lỗi với em không Thọ? Anh vừa phải anh thôi chứ. Nhà em có con nhỏ nữa. Mà anh lại đi rủ vợ anh. Anh tháo khẩu trang ra đi, anh còn giấu gì nữa. Tháo khẩu trang ra đi. Hay, em được lắm. Có gì không phải giấu đâu em. Con ở nhà thì bệnh mà em không ấy, mà em cũng đi đây được, anh cũng sợ. Đấy. Anh hỏi anh này là sao, quen sao? Anh em không à. Em từng gọi anh bằng anh em mà cuối cùng anh rủ vợ anh em đi vô nhà nghỉ vậy. Anh thấy anh có lỗi không? Đấy, đội nhà vợ con anh nghĩ sao? Còn đây nữa, còn em nữa, con nhỏ của ấy đó, rồi ba mẹ. Điều khiến cộng đồng mạng tranh cãi dữ dội không chỉ nằm ở câu chuyện ngoại tình đơn thuần, mà còn ở danh xưng và vị trí xã hội của người đàn ông bị cho là liên quan. Nếu người này thực sự là bác sĩ đang công tác tại một bệnh viện đa khoa, thì câu chuyện không còn dừng lại ở phạm trù đạo đức cá nhân, mà đã chạm tới vấn đề đạo đức nghề nghiệp. Bác sĩ vốn là nghề gắn liền với hai chữ y đức, với lời thề cứu người, với sự tin tưởng gần như tuyệt đối của xã hội. Một khi hình ảnh người thầy thuốc bị đặt cạnh những hành vi bị cho là sai trái về lối sống, niềm tin ấy chắc chắn sẽ bị tổn thương nghiêm trọng. Còn em nữa, con nhỏ của ấy đó, rồi ba mẹ ở nhà nghĩ sao? Thôi, thôi em đi về với anh đi, rồi từ từ nói chuyện tiếp. Nói chung là đủ rồi hay. Nói chung là anh đi nghĩ đi, con em thì còn nhỏ, nó học cái lớp, nó chuẩn bị năm nay vô lớp 1 đấy, mà trong khi đó anh nói thiệt, em tình cờ em đi ngang làm thấy đấy, anh gom đồ anh đẹp của em luôn. Anh nói chung là vụ này anh cũng chỉ muốn xử ở nhà, để về nhà rồi giờ anh coi nhờ ba mẹ bệnh giải quyết. Nhiều ý kiến cho rằng, trong bất kỳ ngành nghề nào, chuyện đời tư cũng cần được tôn trọng. Tuy nhiên, khi đời tư ấy có dấu hiệu vi phạm chuẩn mực đạo đức xã hội, phá vỡ hạnh phúc gia đình người khác, đặc biệt lại xảy ra giữa mối quan hệ cấp trên, cấp dưới, thì không thể xem đó là chuyện riêng nữa. Nó phản ánh môi trường làm việc, phản ánh văn hóa ứng xử trong cơ quan, và rộng hơn là phản ánh những lỗ hổng trong việc giáo dục đạo đức công vụ. Về phía người vợ trong câu chuyện, dư luận cũng dành nhiều sự chỉ trích gay gắt.
Hôn nhân không chỉ là mối quan hệ tình cảm giữa hai người lớn, mà còn là trách nhiệm với con cái, với gia đình hai bên và với chính lựa chọn của bản thân. Khi đã bước vào hôn nhân, đặc biệt là khi đã có con nhỏ, thì mọi hành động đều không còn là chuyện của riêng mình. Một phút yếu lòng, một lần vượt ranh giới có thể để lại hậu quả kéo dài nhiều năm, thậm chí ảnh hưởng đến cả cuộc đời của đứa trẻ vô tội. Không ít người xem clip bày tỏ sự xót xa cho người chồng. Xót xa không phải vì anh ta bắt gặp cảnh trái ngang, mà vì cách anh cố giữ sự điềm tĩnh trong hoàn cảnh mà bất kỳ ai cũng có thể mất kiểm soát. Có lẽ trong khoảnh khắc ấy, điều khiến anh đau nhất không chỉ là sự phản bội của người vợ, mà còn là hình ảnh gia đình tan vỡ hiện rõ trước mắt, là nỗi lo cho tương lai của con, là cảm giác niềm tin bị trà đạp không thương tiếc. Điều khiến dư luận phẫn nộ không chỉ nằm ở một vụ ngoại tình cụ thể, mà là cảm giác bất lực khi những hành vi phá vỡ hạnh phúc gia đình vẫn đang diễn ra nhan nhản nhưng chế tài xử lý lại quá nhẹ. Ngoại tình không đơn thuần là chuyện tình cảm riêng tư như nhiều người vẫn ngụy biện, mà là hành vi trực tiếp xâm hại đến hôn nhân hợp pháp, làm tan vỡ gia đình, gây tổn thương tinh thần nghiêm trọng cho người bạn đời và ảnh hưởng lâu dài đến con cái. Khi pháp luật chưa đủ mạnh, chưa đủ răn đe, thì những kẻ sai trái vẫn sẵn sàng coi thường đạo đức, xem thường hậu quả, vì họ biết rằng cái giá phải trả quá thấp so với những gì họ gây ra. Thực tế cho thấy, rất nhiều vụ việc ngoại tình bị phanh phui công khai, gây bức xúc lớn trong xã hội, nhưng sau đó dần chìm xuống, người sai vẫn sinh hoạt bình thường, vẫn đi làm, vẫn giữ chức vụ, trong khi người bị phản bội thì gánh chịu hậu quả tinh thần nặng nề, gia đình tan nát, con cái chịu thiệt thòi. Sự bất công này chính là lý do khiến dư luận mong mỏi pháp luật cần có những quy định chặt chẽ và chế tài mạnh tay hơn đối với hành vi ngoại tình, đặc biệt là các mối quan hệ sai trái có tính chất lợi dụng chức vụ, quyền hạn, quan hệ cấp trên cấp dưới hoặc gây ảnh hưởng xấu đến trật tự xã hội. Pháp luật không chỉ để xử phạt, mà còn để răn đe và định hướng chuẩn mực đạo đức. Khi ngoại tình bị xử lý nghiêm minh, công khai, đúng người đúng việc, thì đó không chỉ là sự trừng phạt cá nhân vi phạm, mà còn là lời cảnh tỉnh cho xã hội rằng hôn nhân là giá trị cần được bảo vệ, gia đình là nền tảng không thể xem nhẹ. Chỉ khi cái sai phải trả giá đủ lớn, thì con người mới biết sợ, biết dừng lại trước khi vượt qua ranh giới đạo đức. Dư luận không mong pháp luật can thiệp vào đời sống tình cảm một cách cực đoan, nhưng hoàn toàn có quyền mong muốn một hệ thống pháp lý đủ mạnh để bảo vệ người đúng, răn đe kẻ sai, và không để những hành vi phản bội hôn nhân tiếp tục được bao che bằng hai chữ chuyện riêng. Bởi suy cho cùng, mỗi vụ ngoại tình không chỉ làm tổn thương một người, mà có thể làm sụp đổ cả một gia đình, và đó là cái giá mà xã hội không nên tiếp tục làm ngơ. Câu chuyện này một lần nữa gióng lên hồi chuông cảnh tỉnh về giá trị của gia đình trong xã hội hiện đại. Khi nhịp sống ngày càng nhanh, cám dỗ ngày càng nhiều, thì việc giữ gìn ranh giới đạo đức lại càng trở nên quan trọng. Không ai hoàn hảo, nhưng đã là người trưởng thành, đã có gia đình, có vị trí xã hội, thì mỗi quyết định đều cần được cân nhắc bằng lý trí, bằng trách nhiệm, chứ không thể chỉ dựa vào cảm xúc nhất thời. Đối với những người đang giữ vị trí quản lý, vị trí có ảnh hưởng trong cơ quan, câu chuyện này cũng là lời nhắc nhở mạnh mẽ. Quyền lực, chức vụ không chỉ đi kèm quyền lợi, mà còn đi kèm trách nhiệm nêu gương. Một mối quan hệ mập mờ, một hành vi vượt giới hạn không chỉ phá hỏng hình ảnh cá nhân, mà còn có thể kéo theo uy tín của cả tập thể, của cả ngành nghề. Dư luận có quyền phẫn nộ, có quyền lên án cái sai, nhưng cũng cần tỉnh táo để không biến sự phẫn nộ ấy thành bạo lực mạng, thành những lời công kích vượt quá giới hạn. Công lý chỉ thực sự có giá trị khi được thực thi bằng pháp luật, chứ không phải bằng sự phán xét cảm tính trên không gian mạng. Sau tất cả, điều đáng buồn nhất trong những câu chuyện như thế này vẫn là những đứa trẻ. Các em không có lỗi, nhưng lại là người gánh chịu hậu quả lâu dài nhất từ sai lầm của người lớn. Một gia đình đổ vỡ, một tuổi thơ thiếu vắng niềm tin, đó là cái giá quá đắt cho những phút giây thiếu suy nghĩ. Hy vọng rằng từ vụ việc đang gây xôn xao này, mỗi người sẽ tự nhìn lại bản thân, trân trọng hơn những giá trị đang có, sống có trách nhiệm hơn với gia đình và xã hội. Đồng thời, mong rằng các cơ quan chức năng sẽ xử lý nghiêm minh, đúng người đúng việc, để những câu chuyện đau lòng như thế này không còn lặp lại, và để niềm tin của người dân vào đạo đức xã hội, vào kỷ cương pháp luật không tiếp tục bị bào mòn. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Đừng quên đăng ký kênh tin hôm nay để xem nhiều tin tức hơn nha.